nghĩ thôi, làm nhiều lên thì mới có khả năng thành công được, bởi vì chúng ta có cùng một cái lượng thời gian. Ai có nhiều phương pháp thử sai hơn thì người đó dễ chiến thắng hơn. Thưa thầy, em có một câu hỏi muốn hỏi thầy. Đó chính là thầy có thể cho em biết đâu là điểm khác biệt lớn nhất giữa một người kinh doanh thành công và một người kinh doanh cứ vẫn mãi loay hoay ạ? Có rất là nhiều điều để một cái người kinh doanh thành công khác với người loay hoay. Nhưng mà tôi cho rằng là cái điểm đầu tiên đó chính là cái tầm nhìn, cái sự rõ ràng về cái điểm đến, rõ ràng về cái mục tiêu. Và điều thứ hai là rõ ràng về cái hành trình phải đi, rõ ràng về các cái bước phải làm, rõ ràng về những cái chiến lược phải thực thi. Và cái điều thứ ba là phải xác định được đó là những cái sự cản trở, những cái khó khăn mà mỗi một con người ở trong mỗi một giai đoạn thì phải đối mặt với nó, để chúng ta tránh những cái ảo tưởng. Thế thì cái sự rõ ràng về mục tiêu thì chúng ta hay gọi là tầm nhìn. Những cái doanh nghiệp lớn, những cái doanh nhân lớn ấy, thì họ đều có những cái tầm nhìn lớn. Cái đấy là cái đầu tiên phải có. Nhưng mà cái tầm nhìn lớn thì cái nguồn lực nó cũng phải tương ứng. Như vậy thì ở mỗi một cái giai đoạn người ta xác định những cái tầm nhìn thì lớn, nhưng mà mục tiêu thì phù hợp với từng giai đoạn. Nhưng mà nghĩ thôi, làm nhiều lên thì mới có khả năng thành công được, bởi vì chúng ta có cùng một cái lượng thời gian. Ai có nhiều phương pháp thử sai hơn thì người đó dễ chiến thắng hơn. Thế thì ở đây trong cái kinh doanh này thì mỗi người sẽ có những cái nguồn lực khác nhau, nhưng mà cái nguồn lực thì nó cũng không quan trọng, chính là tư duy và mục tiêu rõ ràng và chiến lược rõ ràng, thì đấy chính là cái sự khác biệt lớn nhất. Thưa thầy, là như em được biết là năm 2017 thì là năm mà lần đầu tiên mà thầy đã đi Tây Tạng, và đó cũng là một cái năm mà một bước ngoặt rất là lớn đối với thầy. Thì thầy có thể cho em biết là cái hành trình đi Tây Tạng này nó mang ý nghĩa như thế nào với thầy ạ? Mỗi người sẽ đến với cái vùng đất bí ẩn này theo một cái cách khác nhau. Mỗi người sẽ cảm nhận nó theo một cái cách khác nhau. Những cái triết lý cổ học tinh hoa ở trong các cái tôn giáo khác nhau thì nó đều có những cái ý nghĩa và những cái trường tồn khác nhau. Thế thì ở cái Tây Tạng này thì cái thứ nhất đấy là chúng ta có một cái khoảng thời gian rất là dài, hơn 1 tháng để chúng ta tách ra khỏi cái thế giới xung quanh. Trong 1 tháng chúng ta chỉ làm một việc duy nhất, đó là lái xe. Và khi mà lái xe chúng ta chỉ làm một việc duy nhất thôi, tập trung vào cái điểm đến của chúng ta và tập trung vào cái xe phía trước. Khi chúng ta mà lái xe theo cái cách thức là tập trung như vậy thì chúng ta bắt đầu có những cái suy nghĩ, và hàng ngày hàng đêm nó nảy sinh những cái suy nghĩ mới về nhân sinh quan, về cuộc sống. Đi với vùng đất Tây Tạng này thì hàng ngày chúng ta gặp những cái sự linh thiêng của những cái tôn giáo, của những con người sùng đạo, của những cái âm thanh, của những cái hình ảnh, của những cái cách mà người ta sùng kính. Thì bản thân chúng ta khi gặp những cái hiện tượng sự vật, hiện tượng con người như vậy, bản thân ở trong lòng chúng ta nó có những cái sự bình an nhất định. Và lúc đó chúng ta có những cái suy nghĩ mới về nhân sinh quan, về cuộc sống, về con người. Và trong suốt 30 ngày ròng rã như vậy thì nó sẽ có rất nhiều cái biến đổi ở bên trong mỗi con người khi chúng ta tham gia vào cái hành trình này. Thế thì nó có rất là nhiều những cái sự biến đổi trong cuộc sống. Ví dụ như là trong Phật giáo thì chúng ta có cái gọi là trí tuệ và vô minh. Thì vô minh là nguồn gốc của khổ đau, và trí tuệ muốn có thì phải trải qua được những cái giai đoạn rèn giũa. Như vậy thì khi trở về thì mình sẽ phải tăng cường cái việc học, việc hành và việc suy ngẫm. Việc học là để có kiến thức, việc hành là để trải nghiệm nó, nhưng việc suy ngẫm là để chúng ta có thể kết nối được cái này với cái kia, cái sự vật này với cái sự vật kia, cái hiện tượng này với cái hiện tượng kia, con người này với con người kia, vân vân. Thế thì 3 cái cấp độ nhận thức như thế. Thì ở mỗi một cái giai đoạn như vậy thì cái điều quan trọng nhất ở đây chính là chúng ta có thời gian để nghĩ, và cái việc thứ hai là chúng ta có cái động lực trở về để mà làm cái công việc của mình tốt hơn. Cho nên là nó tạo ra những cái sự biến đổi khi chúng ta đến cái vùng đất nó khắc nghiệt như này.
từ giao thông, ăn uống, ở, những cái tình huống xảy ra trong con đường xung quanh chúng ta nhìn thấy cây còn không sống nữa, không có cái gì sự vật hiện tượng xung quanh chúng ta, chỉ có một cái màu đất duy nhất. Chúng ta di chuyển giữa sa mạc này mà con người ta vẫn sống tốt, con người ta vẫn sống hạnh phúc, con người ta vẫn sống cảm thấy bình an. Thì từ đấy chúng ta cũng có thể học thấy rằng là những cái điều kiện vật chất khác hay là những cái thứ khác trong cuộc đời chúng ta chỉ để cho chúng ta trở nên tuyệt vời hơn. Thì ngay cả khi không có gì cả chúng ta vẫn tuyệt vời, và khi có cái điều gì đó thì chúng ta làm cho cuộc đời của mình tuyệt vời hơn. Và hạnh phúc thì thực sự là cái sự bình an đến từ bên trong chứ không phải là từ cái thế giới ở bên ngoài. Thì đấy cũng là rất là nhiều cái điều mà nếu mà nói trong vòng một vài phút thì không thể hết được. Nhưng mà 30 ngày là 720 giờ để suy ngẫm về cuộc đời, về nhân tình, về thế thái. Hỏi cuối cùng đó là hỏi cho em đi, hoặc là em thấy là có rất là nhiều người hiện tại trong cuộc sống họ cảm thấy không hạnh phúc, không hài lòng và muốn thoát ra khỏi cuộc sống hiện tại. Nếu như có thể và phải chỉ được đưa ra một lời khuyên để giúp họ thay đổi cuộc sống, cuộc đời thì thầy sẽ nói điều gì ạ? Nếu mà chúng ta xét về cái cuộc sống của những người ở đây, họ không có gì cả mà họ sống vẫn hạnh phúc và bình an, chúng ta thấy rằng là đây là do cái định nghĩa của chúng ta về cái gọi là hạnh phúc. Trong lập trình vận mệnh chúng ta học cái khái niệm là cái chúng ta muốn và cái chúng ta có. Khi chúng ta muốn một cái điều gì đó mà chúng ta không có thì chúng ta sẽ khổ đau. Khi chúng ta không muốn mà ta lại có thì có thể nó bình thường. Và khi ta muốn mà ta lại có thì ta cảm thấy sung sướng và hạnh phúc. Thế thì cái mà định cần có ở đây, định nghĩa ở đây chính là cái ta muốn. Vậy đi tìm ra cái điều mà chúng ta thực sự muốn ở trong cái cuộc đời là cái gì. Và thông thường ấy thì chúng ta thường cái muốn là cái ở bên ngoài ta, là tiền bạc, là mối quan hệ, là sự giàu sang, là xe cộ, là nhà cửa, là nhân tình thế thái, phải theo thế này phải thế kia. Thì chúng ta hay gọi trong cái ngôn ngữ ở đây thì gọi là chấp, tức là chúng ta cứ cố bám víu vào một cái điều gì đó mà nó không thực tế, nó không đúng, nó không tồn tại, và chúng ta cố gắng bám vào cái điều đó mà chúng ta đi tìm nó, thì không tìm thấy nó thì ta khổ đau. Vậy thì chúng ta đừng có đi tìm cái đó nữa. Ta ở trong cái ngôn ngữ ở đây ta gọi là buông bỏ. Khi ta không còn cần cái điều đó nữa, khi ta không muốn nó nữa thì ta dễ dàng đạt được cái hạnh phúc. Vậy thì chính vì thế mà ở đây người ta có cuộc sống không thể là gọi là giàu sang được. Thế nhưng người ta vẫn hạnh phúc bởi vì người ta không cần cái sự giàu sang đó để hạnh phúc. Hay là chúng ta cũng cố bám vào một cái con người, vào một cái mối quan hệ nào đó để chúng ta hạnh phúc. Thế thì khi mà chúng ta không thể bắt anh ta hoặc cô ta theo ý mình được thì lúc đó mình đau khổ. Vậy thì mình không có bám vào bất kỳ cái điều gì ở bên ngoài ta thì lúc này chúng ta mới trở nên hạnh phúc. Thì đấy cũng là cái hành trình mà chúng ta trải qua tất cả những ngày ở đây. Khi mà chúng ta nhận thức được cái điều đó một cách rõ ràng và đầy đủ hơn thì chúng ta sẽ dễ dàng sống cuộc sống hạnh phúc. Và tất nhiên là nếu có thêm những yếu tố khác bên ngoài như những cái hay là sức khỏe, hay là tiền bạc, hay là những mối quan hệ thì chúng ta hạnh phúc hơn. Nhưng mà không phải chờ những cái thứ đó rồi chúng ta mới hạnh phúc. Vậy thì cái việc mà chúng ta định nghĩa về hạnh phúc hay định nghĩa về những điều chúng ta muốn chính là nguồn cơn của tất cả những cái điều hạnh phúc ở trên cuộc đời này. Và để mà học được, để mà làm được tất cả những cái điều ấy thì một hành trình cả đời người có khi cũng chưa làm xong. Cho nên cái việc học, cái việc áp dụng và cái việc luyện tập nó hàng ngày là việc vô cùng quan trọng. Vậy thì mặc dù ta học là hạnh phúc là ở bên trong, nhưng mà cái việc chúng ta cố bám vào những cái thứ bên ngoài nó vẫn là một cái thực tiễn. Và càng bám vào thứ bên ngoài thì ta càng khổ đau. Và khi không còn phụ thuộc vào những yếu tố bên ngoài, không còn phụ thuộc vào quần áo, không còn phụ thuộc vào thức ăn. Chúng ta đi như này chúng ta đâu có phụ thuộc vào quần áo nữa. Mấy ngày đầu còn làm đẹp, bây giờ có ai làm đẹp nữa đâu, phải không? Thì ra không còn phụ thuộc vào thức ăn. Này có ăn thì ăn, mà không có ăn thì không ăn. Bây giờ 3 giờ rồi, vẫn chưa ăn chưa? Ta đâu có ý kiến gì đâu. Và 30 ngày này, đúng không ạ? Và ở cũng thế. Ngày ở tốt, ngày không ở tốt. Ngày thì đêm thì lạnh, đêm thì nóng. Ta đâu có bám vào được nữa đâu, ta có cần nữa đâu. Mà có thì tốt, mà không có thì ta vẫn hạnh phúc, phải không? Và đấy chính là khi ta bắt đầu học tập và chúng ta hành trình cái hành trình này thì mọi thứ bắt đầu nó buông bỏ. Và khi chúng ta không có internet, không có điện thoại, và sống giữa sa mạc như thế này, ta không còn kết nối với những người khác nữa, thì tự nhiên mối quan hệ đâu có cần thiết nữa đâu, đúng không nào? Và khi chúng ta trở về thì tất cả những cái điều như thế nó làm cho chúng ta hạnh phúc hơn. Ở đây chúng ta vẫn đang hạnh phúc này,
ăn không có, ở không xong, mặc không ra gì cả. Quan hệ thì cũng chỉ có từng này người, mà cả ngày thì ngồi trong xe một mình. Chúng ta vẫn đang hạnh phúc ấy thôi. Nhưng khi trở về thì những yếu tố này làm cho ta hạnh phúc hơn. Những cái yếu tố này, nhà chúng ta đẹp hơn, chúng ta hạnh phúc hơn. Nhưng không cần nhà ta vẫn hạnh phúc. Có ăn tốt hơn, uống tốt hơn, nhưng không cần ăn uống ta vẫn hạnh phúc. Đấy thì chính là cái hành trình này nó dạy cho chúng ta những cái khó khăn ấy, nó ném thẳng vào ta, quật thẳng vào ta, để cho chúng ta phải đón nhận nó, trưởng thành lên. Thì tự nhiên những cái điều bên ngoài nó không còn quan trọng với cuộc sống của ta nữa. Dạ, em cảm ơn thầy ạ. Chúc một cuộc sống vô cùng hạnh phúc. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.